Chào mừng mọi người đã đến với một podcast khác của John về sức khỏe với tiêu đề Ung thư không đến trong một ngày. Có một điều rất lạ là con người sợ ung thư, nhưng lại thường sống như thể ung thư chỉ xảy ra với người khác. Người ta thức khuya vì nghĩ mình còn trẻ mà, hút thuốc vì nghĩ vài điếu không sao đâu, phải chi hút đến điếu thứ 13 thì sẽ lăn ra chết ngay, thì không ai dám hút rồi. Uống rượu bia thì là vì từ chối bạn bè nó mất vui đi. Bỏ khám sức khỏe vì để hôm nào rảnh thì khám cũng được, gấp gì. Rồi đến ngày kia, sao mình ho hoài mà không hết vậy ta? Bữa giờ sao đau bao tử quá? Có người chỉ thấy hơi mệt, hơi sụt cân nên đi khám bệnh. Rồi bác sĩ nói gì không biết nữa, mà từ khoảnh khắc đó cuộc sống của họ không còn giống như trước nữa. Ở Việt Nam, mỗi năm có khoảng 180.000 ca ung thư mới. Tính ở thời điểm 2026 thì những loại phổ biến nhất, xếp từ nhiều đến ít nha, thì là ung thư vú, ung thư gan, ung thư phổi, ung thư đại trực tràng và ung thư dạ dày. Tôi nhớ hồi xưa tôi có coi một bộ phim truyền hình Đài Loan khá nổi tiếng tên là Ngôi sao hiểu lòng tôi. Trong đó nhân vật chính là một góa phụ với 5 đứa con. Bà bị ung thư dạ dày đó, nên phải đem 5 đứa con đi làm con nuôi hết, vì bà biết bà không còn bao nhiêu thời gian nữa. Thì đó chỉ là phim thôi mà, nên người ta cũng có thể nghĩ là mình chưa đủ già để bị bệnh ung thư đâu. Hoặc họ nghĩ ung thư nó sẽ chừa mình ra, hoặc chí ít thì họ nghĩ trời kêu ai nấy dạ thôi, cho nên nghĩ cách phòng ngừa chi cho mệt. Nhưng thật sự là rất nhiều yếu tố gây ung thư là có thể phòng ngừa được đó. Mà để biết cách phòng ngừa thì mình phải tìm hiểu ung thư thật ra là cái gì. Nhiều người nghĩ ung thư giống như một khối u tự nhiên xuất hiện. Thì đúng là cơ thể chúng ta mỗi ngày đều sinh ra những tế bào bất thường. Mấy cái tế bào bất thường này sẽ bị hệ miễn dịch tìm và loại bỏ trước. Giống như mỗi ngày mình đều thấy đường hư rồi người ta đi sửa, xe chạy một thời gian đường lại hư rồi lại sửa tiếp, thế thôi. Đường xá vẫn ổn mà, xe vẫn chạy được. Nhưng nếu mà mấy cái tế bào bất thường này lâu quá không ai tiêu diệt do hệ miễn dịch của mình yếu đi rồi, thì lúc này ung thư bắt đầu hình thành. Điều đáng sợ là giai đoạn đầu của rất nhiều loại ung thư gần như không có triệu chứng gì rõ ràng hết. Người ta vẫn đi làm, đi chơi, cười nói bình thường, đăng hình du lịch, sinh hoạt như mọi ngày, trong khi bên trong cơ thể ung thư đang âm thầm tiến triển. Và ai cũng biết ung thư mà thuộc loại không chữa được thì kết cuộc là cái chết, đúng không? Có nhiều người nói chết có gì đáng sợ chứ, chết thôi mà. Tôi cũng nghĩ vậy đó. Vậy cái gì mới đáng sợ khi bị ung thư? Tôi nghĩ là đau đớn mới là cái đáng sợ nhất, và có thể là đau đớn kéo dài, chứ không phải là ngày 1, ngày 2 đâu. Cái đáng sợ thứ hai là ung thư không chỉ phá hủy cơ thể mà nó còn bào mòn sức lực, tinh thần, tài chính, không phải của chính người bệnh không, mà là của cả gia đình. Mọi người đều sẽ rất mệt mỏi đó. Có những người từng rất khỏe mạnh, tự lái xe đi làm, chăm sóc con cái, đi du lịch, sinh hoạt bình thường. Nhưng ở ung thư giai đoạn cuối thì họ không tự đứng dậy nổi, không ăn nổi, không ngủ nổi vì đau đớn, đi vài bước cũng kiệt sức. Đặc biệt là khi ung thư di căn xương thì bạn cứ tưởng tượng cảm giác đau trong xương thì nó đau đến mức nào. Đau thì uống thuốc giảm đau thôi, phải không? Ung thư đâu có đơn giản như vậy. Nếu đau ít hoặc đau vừa thì thuốc giảm đau thông thường còn có tác dụng, giá thành cũng rẻ. Nhưng mà nếu đã đến lúc đau nặng rồi thì có khi phải dùng đến morphine mới giảm đau được. Mà các bạn biết morphine mà, thuốc phiện gây nghiện đó, không phải dễ kiếm đâu, phải có bác sĩ kê đơn mới lãnh được ở bệnh viện. Nhà thuốc bên ngoài không có bán. Morphine uống thì còn lãnh để mang về nhà pha uống được, nhưng mà sẽ đến giai đoạn mà người bệnh đau đớn nhưng không uống được morphine nữa, thì phải dùng thuốc gì để giảm đau bây giờ? Lúc này thì phải nhập viện mới có thể có morphine chích. Nếu người bệnh không muốn hoặc không thể nhập viện thì chỉ có nước chịu trận thôi, và họ sẽ chết trong đau đớn cùng cực. Cái mà người bệnh phải chịu đựng không phải là đau đớn không thôi, họ còn phải chịu cái cảm giác mình đang trở thành gánh nặng cho người thân, là nhìn gia đình mình hao mòn đi vì mình đó. Nhưng mà thôi nào, nghe truyện kinh dị như đây đủ rồi.
Bây giờ mình nghe chuyện gì vui vui đi. Tin vui là có những loại ung thư có thể phòng ngừa khá tốt, mà đầu tiên là ung thư cổ tử cung. Nguyên nhân chính của ung thư cổ tử cung thường liên quan đến virus HPV. Con này thường hay lây truyền qua đường tình dục. May mà người ta đã có vaccine giúp giảm nguy cơ nhiễm HPV khá tốt. Thì vaccine HPV hiện nay được khuyến cáo tiêm tốt nhất là từ 9 đến 14 tuổi. Đây là giai đoạn đáp ứng miễn dịch rất tốt và đa số chưa phơi nhiễm với virus. Tuy nhiên, từ 15 đến 26 tuổi vẫn rất nên tiêm. Một số trường hợp đến 45 tuổi vẫn có thể được tư vấn tiêm được mà. Nhiều người nghĩ đã trưởng thành rồi thì tiêm HPV cũng vô ích. Nhưng mà không hoàn toàn đúng nha. Vaccine này vẫn có thể giúp bảo vệ trước những chủng virus chưa từng nhiễm. Ngoài vaccine HPV, còn có thể phát hiện ung thư cổ tử cung giai đoạn sớm bằng những cái việc đơn giản như khám phụ khoa định kỳ. Nhân tiện bác sĩ sẽ cho làm pap smear và HPV test luôn. Mà khám phụ khoa định kỳ là bao lâu khám một lần? Câu trả lời là 6 đến 12 tháng một lần. Pap smear là làm cái gì? Thì pap smear là tìm tế bào bất thường ở cổ tử cung, coi nó có bất thường chưa. Còn HPV test là tìm có cái con virus HPV nào ác không, cái loại mà hay gây ung thư trong đó không. Đó, thì nếu ung thư cổ tử cung mà phát hiện sớm thường có tiên lượng rất tốt. Tiếp theo mình nói tới ung thư gan. Ở Việt Nam thì ung thư gan luôn nằm trong nhóm cao nhất. Nguyên nhân phổ biến gồm viêm gan B, viêm gan C, rượu bia và xơ gan. Nhiều người bị viêm gan nhưng không biết. Họ vẫn sống bình thường nhiều năm cho đến khi xuất hiện vàng da, bụng chướng, sụt cân, kiệt sức thì mới biết. Lúc đó cái bệnh viêm gan này thường đã tiến triển xa lắm rồi. Nhưng mà cũng may mắn là người ta đã có vaccine để ngừa viêm gan B rồi. Nếu bà mẹ mà bị viêm gan B thì thời điểm tiêm quan trọng nhất cho đứa con đang mang trong bụng đó là trong vòng 24 giờ sau khi sinh, sẽ giúp giảm lây truyền từ mẹ sang con rất hiệu quả. Còn đối với người chưa mắc viêm gan B mà chưa được tiêm lần nào thì vẫn có thể tiêm ở tuổi nào cũng được. Tại vì virus viêm gan B lây truyền qua 3 con đường giống như HIV vậy đó. Cho nên những người nên tiêm ngừa viêm gan B là nhân viên y tế, người sống chung với người nhiễm viêm gan B và cuối cùng là những người chưa có miễn dịch cũng nên tiêm ngừa. Đến đây thì chúng ta có 2 loại ung thư đã có vaccine tốt để phòng ngừa rồi. Nhưng mà còn nhiều loại ung thư khác vẫn chưa có vaccine, mà nổi trội là ung thư vú đó. Nghiên cứu cho thấy việc cho con bú mẹ có giúp làm giảm nguy cơ ung thư vú ở phụ nữ. Ngoài lối sống lành mạnh ra thì phụ nữ cũng nên tầm soát sớm ung thư vú qua việc khám vú, siêu âm và chụp nhũ ảnh. Đặc biệt ở phụ nữ trên 40 hoặc có nguy cơ cao, có tiền sử gia đình, có người bị ung thư. Ung thư vú nếu phát hiện sớm thường có tiên lượng tốt hơn rất nhiều. Do đó phụ nữ nên tự khám vú tại nhà để phát hiện sớm những thay đổi bất thường. Thì thời điểm tự khám vú tốt nhất là sau khi sạch kinh khoảng 5 đến 7 ngày. Vì lúc này ngực thường mềm hơn, ít căng đau hơn. Còn nếu đã mãn kinh hoặc kinh nguyệt không đều thì có thể chọn một ngày cố định mỗi tháng để khám vú cũng được. Mà khi khám vú đó, nếu thấy vú có khối cứng bất thường, vùng da dày lên bất thường, đau kéo dài ở một chỗ, chảy dịch nơi núm vú, sờ thấy nách có hạch thì phải đi khám. Loại ung thư tiếp theo cần nói đến là ung thư phổi. Mà nói tới ung thư phổi thì phải nói đến thuốc lá. Thuốc lá không chỉ liên quan đến ung thư phổi mà còn liên quan đến nhiều loại ung thư khác nữa. Và không chỉ người hút bị bệnh, người hít phải khói thuốc cũng bị bệnh luôn. Nếu có người không hút thuốc lá, không hít khói thuốc luôn mà cũng bị ung thư phổi thì cũng có khả năng đó. Vì ung thư phổi đâu phải do hút thuốc 100% đâu, mà còn có các yếu tố khác nữa. Cho nên nếu chúng ta kiêng được thuốc lá thì vẫn sẽ bớt đi một yếu tố nguy cơ cao, đúng không? Đó là ung thư phổi. Còn ung thư đại trực tràng thì sao? Ung thư đại trực tràng là loại ung thư đang tăng ở người trẻ trong thời đại ngày nay. Một phần liên quan đến ăn ít chất xơ, ăn nhiều đồ chế biến sẵn, ăn thức ăn nhanh, thói quen ít vận động và thừa cân béo phì. Điều đặc biệt là ung thư đại trực tràng thường phát triển từ polyp trong nhiều năm. Mà polyp là cái gì? Nói nôm na thì polyp là những cái cục thịt thùa mọc nhô ra trong lòng ruột đó. Nội soi là thấy. Cắt đi sớm thì có thể ngăn ung thư ngay từ khi nó còn trong trứng nước. Nói thì dễ chứ làm thì khó. Nội soi đại trực tràng thường là đau lắm.
Nên nhiều người rất sợ môn nội soi này. Nếu muốn nội soi không đau á, thì mình có thể chọn nội soi có gây mê thì sẽ không đau bụng, nhưng mà sẽ đau ví, bởi vì nó sẽ tốn tiền hơn. Nội soi dạ dày cũng vậy đó, rất là khó chịu luôn. Nếu muốn không khó chịu thì cũng có nội soi dạ dày có gây mê và cũng tốn tiền hơn. Mà tại sao phải nội soi dạ dày? Thì người ta thấy đầy bụng, khó tiêu, ăn nhanh no, đau âm ỉ vùng bụng, thì đi khám bệnh cái bác sĩ bắt đi nội soi dạ dày. Cái lòi ra dạ dày có một cục u, lấy miếng u đi xét nghiệm, cái lòi ra ung thư dạ dày, rõ khổ. Có một loại vi khuẩn sống được trong dạ dày và dễ gây ung thư dạ dày, tên là Helicobacter pylori, gọi tắt là HP. Nhiều người nhiễm HP nhưng hoàn toàn không có biết, bởi vì nó lây dễ dàng qua đường ăn uống, dùng chung chén, muỗng, đũa, ly cốc trong gia đình hoặc ăn ngoài hàng quán, mà hàng quán họ không có rửa chén đũa cho sạch đó thì bị lây. Mà không phải ai nhiễm HP cũng bị ung thư. Đầu tiên HP gây viêm dạ dày đã, uống thuốc dạ dày cái là hết đau, nhưng viêm thì vẫn còn, rồi viêm lâu ngày mới thành ung thư. Bởi vậy khi nội soi dạ dày á, thì người ta thường xét nghiệm HP kèm theo luôn. Nếu phát hiện có HP là bác sĩ có thể điều trị dứt điểm luôn, ngăn chặn HP gây ung thư. Nhưng mà lưu ý là phải kiên trì uống thuốc nha, chứ bỏ trị giữa chừng thì không có diệt hết được con HP này đâu. Ngoài HP ra thì thói quen ăn uống cũng rất là ảnh hưởng đến ung thư dạ dày, đặc biệt là ăn quá mặn, thực phẩm muối lâu ngày, ăn nhiều đồ hun khói, đồ nướng cháy khét. Nhiều người rất là thích cái phần cháy khét này, nhưng mà dạ dày thì không có thích đâu nha. Nó cũng không thích rượu bia và thuốc lá, đặc biệt là uống rượu bia kéo dài, hút thuốc lá nhiều năm thì dễ ung thư dạ dày lắm. Thật ra là tại mình nghĩ ngợi cho phức tạp, chứ y học dự phòng cũng khá là đơn giản. Để giảm nguy cơ ung thư nhiều nhất á, thì chúng ta nên bỏ thuốc lá, ngủ đủ, vận động cho điều độ, ăn uống cho lành mạnh, ăn đủ rau và chất xơ, hạn chế rượu bia, giữ cân nặng cho hợp lý, tiêm vaccine HPV và vaccine ngừa viêm gan B, khám định kỳ 6 đến 12 tháng một lần. Thì mấy cái thói quen nhỏ này lặp đi lặp lại qua nhiều năm thì sẽ thành những thứ âm thầm quyết định sức khỏe của chúng ta trong tương lai. Nói về tương lai á, thì nhiều nước đang nghiên cứu vaccine ung thư loại cá nhân hóa. Bởi vì tế bào ung thư vốn rất xảo quyệt, nó sinh ra từ chính tế bào của cơ thể mình mà. Cho nên hệ miễn dịch đôi khi không có nhận ra được nó, hoặc nhận ra nó là quá muộn rồi. Nói đơn giản thì ung thư giống như một tên tội phạm mặc đồng phục giống như dân thường. Cho nên các nhà khoa học sẽ lấy mẫu khối u, rồi trích lấy thông tin di truyền của nó, xong rồi tiêm loại cho người bệnh để dạy cho hệ miễn dịch của người bệnh biết cách nhận biết tế bào ung thư và tiêu diệt chúng. Đây là lý do người ta gọi nó là vaccine cá nhân hóa là vậy, vì mỗi bệnh nhân có thể có một loại vaccine khác nhau. Cái này là đang trong quá trình nghiên cứu thôi, không biết khi nào mới nghiên cứu xong. Hy vọng là chúng ta đủ nghị lực để có một lối sống lành mạnh, đủ cẩn trọng để tầm soát ung thư hàng năm, hoặc nếu lỡ bị một cái ung thư nào đó thì có thể sống đủ lâu và có đủ tiền để chữa bệnh bằng phương pháp mới đang được nghiên cứu này. Hẹn gặp lại mọi người trong kỳ tới.